Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, Caligula là một bộ phim lịch sử khiêu dâm năm 1979 của Ý, được đạo diễn bởi Giancarlo Louis, Bob Guccione và Tinto Bratt, người được cho là chỉ đạo chính. Nội dung của bộ phim xoay quanh cuộc đời của Caligula, vị hoàng đế thứ 3 của đế chế La Mã, người nổi tiếng là một bạo chúa với rất nhiều hành động điên cuồng, tàn ác và dâm loạn. Thậm chí ông ta còn bất chấp luân thường đạo lý để yêu cô em gái ruột của mình là Drusilla. Bộ phim có sự góp mặt của các diễn viên Malcolm McDowell, Peter O'Toole, Helen Mirren, Teresa Ann Savoy và John Zawood. Sau đây chúng ta cùng tìm hiểu cốt truyện của bộ phim. Caligula là người thừa kế ngai vàng của người chú viết lại của mình, hoàng đế Tiberius. Một buổi sáng, một trong những người đứng đầu đội cận vệ pháp quan, Marco, nói với Caligula rằng Tiberius đang hấp hối và yêu cầu sự hiện diện ngay lập tức của anh ta tại Cappi, nơi hoàng đế sống với người bạn thân Neva và người cháu trai Gemellus. Lo sợ bị ám sát, Caligula sợ hãi bỏ đi, nhưng em gái và cũng là người yêu của anh ta là Drusilla đã thuyết phục anh ta đi. Sau cái chết của Tiberius, Caligula được tuyên bố là hoàng đế mới, sau đó tuyên bố Drusilla là người ngang hàng với mình. Trước sự ghê tởm rõ ràng của Thượng viện La Mã, Drusilla sợ hãi trước ảnh hưởng của Marco, thuyết phục Caligula loại bỏ anh ta. Caligula thiết lập một phiên tòa giả, trong đó Gemellus bị đe dọa làm chứng rằng Marco đã giết Tiberius. Sau đó vợ của Marco là Ennia bị trục xuất khỏi Rome. Sau khi Marco bị xử tử trong một trò chơi công khai khủng khiếp, Caligula bổ nhiệm cố vấn cũ của Tiberius là Louinus làm trợ lý riêng của mình, trong khi tuyên bố thượng nghị sĩ Chiera là người đứng đầu mới của đội cận vệ pháp quan. Bắt đầu từ đây, Caligula cho thấy một bộ mặt tàn bạo của một bạo chúa, khi thực hiện một loạt phương pháp bạo lực cũng như làm nhục và giết hại thị uy dân chúng, những ai mà ông ta cảm thấy không hài lòng. Độ tàn bạo của Caligula gắn liền với chiếc máy chém đầu khổng lồ mà ông ta thường sử dụng. Ông ta cũng luôn tổ chức các buổi tiệc dâm loạn trong cung điện và luôn ngủ cùng với em gái ruột của mình và thậm chí muốn kết hôn với cô ấy. Một buổi sáng nọ, sau khi diễn lại một vở kịch Ai Cập, Caligula và gia đình bị tấn công trong một cuộc đảo chính do Chiera cầm đầu. Cả gia đình của Caligula nhanh chóng bị sát hại và bị ném xuống bậc thềm của sân vận động. Máu của họ bị rửa sạch trên sàn đá cẩm thạch. Claudius chứng kiến toàn bộ thử thách và cảm thấy kinh hoàng, ngay cả sau khi được tuyên bố là hoàng đế mới. Đế chế La Mã hay các đế chế liên quan đến La Mã đều nổi tiếng với các bạo chúa, các cuộc ăn chơi đẫm máu, thác loạn, các cuộc chinh chiến. Đó là nguồn sáng tạo vô tận cho các đạo diễn điện ảnh để dựng nên những bộ phim để đời như Quo Vadis, Gladiator hay Cleopatra. Caligula cũng không phải là ngoại lệ. Không những vậy, nó còn là một bộ phim đặc trưng cho chế độ La Mã. Tuy nhiên, Caligula cũng là một bộ phim có thể gây nhiều tranh cãi nhất trong thế giới điện ảnh, bởi vì tính chất khiêu dâm có phần thái quá của bộ phim và cách thể hiện có phần chơi trội của các nhà sản xuất. Ở thời điểm năm 1979, việc đầu tư 18 triệu đô la cho một bộ phim khiêu dâm là quá đỗi mạo hiểm. 18 triệu đô la ở thời điểm đó là một khoản tiền khổng lồ. Với số tiền đó, bộ phim được ghi nhận là tác phẩm khiêu dâm được đầu tư công phu nhất trong lịch sử điện ảnh. Một bộ phim hội tụ đủ các yếu tố để tạo nên một siêu phẩm, từ kinh phí, đạo diễn, nhà biên kịch cho đến dàn diễn viên. Không có gì lạ khi bộ phim lại tràn ngập những cảnh khỏa thân và nhục dục cũng như các tình tiết trái luân thường đạo lý, như mối quan hệ của Caligula và em gái Drusilla. Vì đơn giản đây là bộ phim được đạo diễn bởi Tinto Bratt, một bậc thầy về các bộ phim tình cảm khiêu dâm, và Bob Guccione, người đã sáng lập ra tạp chí Penthouse, một tạp chí dành cho nam giới. Caligula quy tụ một dàn diễn viên chất lượng, bao gồm các ngôi sao điện ảnh và rất nhiều ngôi sao phim khiêu dâm. Malcolm McDowell thể hiện rất tốt. Diễn xuất của ông đã lột tả được một bạo chúa Caligula vô cùng dân bạo, từ cử chỉ, hành động đến hóa trang gương mặt một cách lạnh lùng và tà ác nhất có thể. Teresa Ann Savoy, nữ đạo diễn gốc Anh, xuất hiện vô cùng xinh đẹp trong bộ trang phục hóa trang La Mã. Những người hâm mộ thể loại phim này có thể sẽ đòi hỏi sự xuất hiện của cô ấy nhiều thêm một chút. Trong khi đó, O'Toole, người đã trở nên huyền thoại, cũng là người giữ kỷ lục trượt giải Oscar nhiều nhất với 8 lần, đã có màn thể hiện tốt trong bộ phim này. Cho tới nay có nhiều ý kiến trái chiều khác nhau về bộ phim. Có người coi bộ phim này là rác rưởi vì những cảnh bạo lực và khiêu dâm hạng nặng. Nhưng với bản thân tôi, tất cả những bộ phim được đầu tư công phu với tất cả sự nỗ lực đều xứng đáng được xem và nhận được sự khen ngợi. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.